Rồi, ê, xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ review con Jigoku. Nó nằm trong series phim Super Sentai Double Sentai Jigo, một bộ phim siêu nhân mới ra của Nhật Bản, bộ kỷ niệm 60 năm. Con này mình dán từ Diansen, và hôm nay mình sẽ review cho các bạn xem từng mặt của con này. Eagle, Shark, Lion, Elephant, Tiger. Nhìn rất là đẹp, rất là phê. Sticker này là sticker mình để tự làm. Nhìn rất là bóng và đẹp, thích hợp cho mấy bạn bị bóng. Nhìn ảo lòi vãi. Yeah. Và sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn biến hình. Yeah. Double Sentai. Yeah. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Và hãy share và like, subscribe cho mình nhé.